Một trong những thói quen mà tụi mình vẫn cố gắng duy trì đó chính là đi bộ buổi sáng. Thì thực ra là Thọ duy trì thói quen này tốt hơn mình đó mọi người. Kiểu trong tuần thì Thọ sẽ đi tập gym thứ 3, 5, 7. Xong rồi buổi tối 2, 4, 6 thì Thọ sẽ đi bộ thêm. Còn hôm nay cuối tuần thì tụi mình sẽ tranh thủ đi bộ vào buổi sáng. Căn này hiện tại đang sửa chữa lại nè mọi người. Không biết sắp tới sẽ mở gì ở đây. Mà như tụi mình nghe đồn đó chính là Garden Kids. Cung đường đi bộ quen thuộc của tụi mình sẽ là từ đường Quốc Hương, xong là đi qua hẻm 76 để đến làng báo chí. Thì thật ra cái hẻm 76 nó sẽ hơi nắng với lại bụi á mọi người. Tuy nhiên là đi qua được khúc đó rồi thì sẽ tới được làng báo chí. Thì khu này có khá là nhiều cây xanh trong lành, với lại cũng yên tĩnh mát mẻ nữa, cho nên khá là phù hợp với lại đi bộ buổi sáng. Hello mọi người, hiện tại thì tụi mình chuẩn bị vô cái hội chợ tên là Local Market. Năm ngoái tụi mình cũng có đi rồi. Cái chỗ này nó quy tụ rất là nhiều cái local brand mà của các bạn trẻ mở ra, và nhìn nó rất là cool, có rất là nhiều cái style, phong cách rất là hay. Hôm nay thì tụi mình cũng sẽ tham gia Local lần này. Vé thì tụi mình mua online, mua cũng dạng early bird nè, chỉ có 45.000 vé thôi. Cũng khá là ok.
Dạo này đường số 54 ở Thảo Điền cũng có nhiều sự thay đổi mọi người. Hồi trước thì ở đây có khoảng 2-3 cửa hàng thôi. Nhưng mà dạo này thì tự nhiên có rất là nhiều quán cà phê nè, xong rồi cửa hàng ăn uống, rồi mấy cái shop đồ, thời trang, phụ kiện cũng mở ở đây nữa. Cho nên là khá là tấp nập với lại đông vui. Thì hôm nay tụi mình sẽ đi dạo vòng vòng ở đây chơi. Với lại cái đường này cũng gần cái trạm Waterbus Thảo Điền á mọi người. Cho nên nếu là mọi người đi Waterbus đến trạm Thảo Điền thì cũng có thể ghé qua cái đường này chơi, cũng khá là hợp lý. Ở phía xa xa dưới đây nè mọi người là trạm Waterbus Thảo Điền. Thì mọi người xuống trạm đây, xong rồi có thể đi bộ tới đây. Xong rồi quẹo vô đây là sẽ đường số 54. Hear that lonesome engine sigh as the desert train rolls by. Try to make Lone Pine by morning. I'll
miles of highway in the sand, kicking dust in cowboy land, riding all the daylight through. Dunes under Mojave sun, tumbling sagebrush, run, coyote, run. How I'm longing for the thrill of the Alabama hills, hear the high Sierra call. Now I can only dream of the redwood grove and stream winding gently through the valley. See the golden eagle fly to the granite in the sky from the meadow far below. Dunes under Mojave sun, tumbling sagebrush, run, coyote, run. How I'm longing for the thrill of the Alabama hills, hear the high Sierra call. Đường này thì cũng có nhiều quán ăn đó mọi người. Bên đây thì có cái quán nướng ăn đi. Còn bên đây thì có tiệm bún bò Huế. Mà hôm nay thì tụi mình sẽ đi ăn trưa là món cơm cuộn Hàn Quốc ở dưới đây, tên là Rolito. Cho nên là cái đường này thì mọi người có thể đi cà phê xong rồi ăn trưa ở đây luôn. Này có mần giùm được không? Cho cái 25 anh ơi. Xong giờ ok. Đấy 4 lạng. Hello mọi người, hiện tại thì tụi mình đang ngồi chill chill ở ban công uống sinh tố. Mà có điều là hôm nào tụi mình quay là cái trời nó sẽ không đẹp mọi người. Hiện tại là năm mấy mà trời cứ tù mù mây đen kéo tới. Còn mấy bữa không quay là trời siêu đẹp, hoàng hôn siêu đẹp. Và chỗ nhà tụi mình thì có được cái ban công rộng như thế này,
có trồng rất là nhiều cây xanh với hoa, nói chung là rất là thoáng mát, nên tụi mình cũng hay kéo ghế ra đây ngồi. Và dạo này khi mà đi tập thì PT cũng đề xuất cho mình phải ăn eat clean, là hạn chế tinh bột nhanh. Nếu mà có ăn tinh bột là phải ăn mấy cái tinh bột chậm mà chỉ số GI thấp, như là gạo lứt, bánh mì xào đóp, khoai lang luộc, rồi bắp luộc này kia, bún lứt nữa. Rồi may mắn là mình cũng tìm ở trên Thread một cái shop mà nhận nấu đồ ăn á, cho nên là mình đặt từ 2 đến thứ 6 để mà buổi tối thì mình với Hùng ăn luôn, khỏi nấu cơm hoặc là đi ăn ngoài cũng đỡ. Mà thật sự là ăn eat clean thì rất là khó mọi người, phải kiêng khem rất là nhiều thứ. Mình còn phải tính hâm hụt calo nữa, là phải tính coi là một ngày ăn bao nhiêu, rồi nạp bao nhiêu. Không biết là mọi người có ăn eat clean không, và cái cách mọi người mà ăn nó không bị ngán và ăn thoải mái thì mọi người làm như thế nào, thì mọi người có thể comment cho tụi em biết nha. Đang làm gì á? Giờ tụi mình sẽ nấu ăn. Giờ tụi mình sẽ xào thịt với tôm với lại ớt chua trước. Xong rồi sau khi xong xuôi thì tụi mình sẽ cho bún lứt vào.